11:30 nửa đêm, tôi đi thang máy về nhà. Điện thoại bỗng nhiên hiện lên một tin tức khẩn cấp. 12 giờ tối ngày 404 tháng 6 năm 2024. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Có một vụ đột nhập và giết người trên tầng 25 của khu Hoa Viên Tiên Giáo. Một nhà 4 người không ai sống sót. Tôi sửng sốt, bởi vì hôm nay là ngày 24 tháng 6 năm 2024. Tầng 25 của Hoa Viên Tiên Giáo chỉ có một nhà và nhà chúng tôi chỉ có 4 người. Bây giờ là 11 giờ dưới tối. Nói cách khác, đây là những gì sẽ xảy ra trong tin tức vớ vẩn này thật vớ vẩn. Và những gì xảy ra trong tương lai. Tôi lập tức mở nhóm gia đình. Bố mẹ và em trai tôi đang tích cực trò chuyện trong nhóm. Thỉnh thoảng còn thúc giục tôi nhanh chóng về nhà. Tôi đang làm mới trang tin tức một lần. Không ngờ tin tức đó biến mất rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Chắc là mấy ngày nay tăng ca quá mệt mỏi xuất hiện ảo giác. Giây tiếp theo, cửa thang máy mở ra với một tiếng đinh. Ngoài cửa tối đen như mực. Bên ngoài trống rỗng. Mắt tôi vô thức nhìn vào màn hình thang máy. Tầng 1, tim tôi run lên. Làm sao có thể? Tôi vào thang máy từ tầng 1 của nhà để xe ngầm. Trong khi đó, thang máy chạy ít nhất vài phút. Sao có thể vẫn còn ở tầng 1? Tôi căng thẳng nuốt nước miếng. Điên cuồng nhấn nút đóng cửa, nhưng cửa thang máy không đóng. Hình như có người ở ngoài cửa cứ giữ nút mở cửa. Tôi hỏi, ai ở ngoài đó? Không ai trả lời. Đang chuẩn bị đi ra ngoài xem thì trong đầu đột nhiên lóe lên tin tức vừa rồi. Chẳng lẽ thật sự có kẻ sát nhân ở đây? Để thận trọng, tôi lấy một chai nước khoáng trong túi, ném mạnh ra bên ngoài. Bên ngoài vang lên tiếng bụp, chai nước không rơi xuống đất. Có người bắt được nó. Cả người tôi run rẩy ngay lập tức. Bên ngoài thật sự có người. Tôi đặt thân thể mình sát vào bên trong thang máy, buộc bản thân bình tĩnh lại. Người đàn ông bên ngoài dường như tìm mọi cách để dụ tôi ra ngoài. Sao hắn không vào? Tôi nhìn lên camera. Hắn sợ giám sát sao? Nói cách khác, tôi chỉ cần ở trong thang máy, tạm thời là an toàn. Vậy thì đợi vậy. Cửa thang máy vẫn mở. Tin tức trong nhóm gia đình liên tục hiện lên. Mẹ tôi vội vàng hỏi tôi vì sao vẫn chưa về đến nhà. Tại sao mỗi ngày tăng ca đến nửa đêm vậy? Ngay lúc này, cửa thang máy từ từ đóng lại. Trong phút chốc hoảng hốt, hình như tôi nhìn thấy một cái bóng lướt nhanh qua ở bên ngoài. Trực giác nói với tôi, tối nay sẽ có chuyện xảy ra. Khi thang máy đi lên, tôi nhanh chóng nhắn lại cho mẹ tôi, nói với bà ấy trừ tôi, bất kỳ ai gõ cửa đều không được mở cửa. Tôi nhìn lại thời gian 11:45. Bầu không khí kỳ lạ này khiến tôi không thể không nhớ lại tin tức biến mất đó. Và bây giờ là thời điểm xảy ra vụ án được đề cập trong tin tức. Còn 15 phút nữa, không quan tâm ra sao, tôi không thể ở trong thang máy kỳ lạ này. Tôi muốn về nhà an toàn. Một tiếng đinh, cửa thang máy lại mở. Tôi xách túi tài liệu muốn chạy ra ngoài. Trong nháy mắt lại sợ hãi đứng yên tại chỗ. Bởi vì thang máy lại dừng ở tầng 1. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình. Làm sao có thể? Thang máy rõ ràng đang chạy lên trên. Tôi có thể cảm thấy thang máy đang di chuyển. Và tôi chỉ là cúi đầu trả lời tin nhắn thôi. Sao lại quay lại tầng 1? Bên ngoài vẫn còn tối đen, chỉ có một chút ánh sáng ở cửa thang máy. Bỗng nhiên bên ngoài thang máy vang lên tiếng bước chân. Tiếng bước chân dồn dập, giống như chân trước đang kéo chân sau đi vậy. Lát nữa, một đôi giày vải thời xưa dừng lại ở lối vào thang máy. Tôi nuốt nước miếng, nhìn lên, một bà già gầy gò. Đầu bà ta được bao phủ bởi lụa bạc, những nếp nhăn trên mặt rất nặng. Tôi bị một khuôn mặt già nua đột nhiên xuất hiện trong đêm tối. Dạ sợ, đó là bà Vương, người dọn dẹp trong khu phố của chúng tôi. Bà Vương sao vẫn chưa về nhà? Có phải là người vừa nãy giữ cho cửa thang máy không chạy không? Nhưng bà ta hoàn toàn không có lý do gì để làm như vậy. Bà Vương sống trên tầng thượng của tòa nhà của chúng tôi, là một căn phòng nhỏ. Chồng chết sớm, mà con cái của bà ta chả bao giờ hỏi thăm. Mặc dù bà ta sống một mình, nhưng tự túc, vui vẻ mỗi ngày, rất quen thuộc với khu phố của chúng tôi. Gặp gỡ sẽ hỏi một vài câu nói nhiệt tình. Tôi vô thức giơ tay muốn nói xin chào, nhưng chưa đợi tôi nói, bà già vô cảm bước vào thang máy. Không nhìn tôi nữa, cửa thang máy từ từ đóng lại. Tích tích tích. Bên cạnh truyền đến tiếng nước nhỏ giọt rơi xuống đất. Tôi nín thở, nhìn đến chỗ đó. Giờ phút này cuối cùng tôi cũng nhìn rõ trạng thái của bà Vương. Mặt bà ta lạnh lắm, nhìn xuống đất, toàn thân ướt đẫm, quần áo đang liên tục nhỏ giọt nước. Cả người tôi lập tức căng cứng, cảm giác không khí xung quanh như lạnh đi. Bình thường bà Vương là một người nói nhiều, nhìn thấy ai cũng có thể cười hì hì nói chuyện không ngừng. Nhưng hôm nay bà ta như thế này, giống như là đổi một người khác. Lòng bàn tay căng thẳng của tôi đang đổ mồ hôi. Sự yên tĩnh này thật kỳ lạ, thậm chí không thể nghe thấy tiếng thở của bà ta, chỉ có tiếng nước nhỏ giọt trên mặt đất. Tích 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 tích. Tôi thầm cầu nguyện thang máy không xảy ra vấn đề nữa. Rút bài học từ 2 lần trước. Sau khi thang máy bắt đầu hoạt động, tôi nhìn chằm chằm vào số tầng. Những con số trên màn hình từ từ tăng lên, không còn dừng ở tầng 1. Tôi thở phào nhẹ nhõm, mà thời gian lần này hình như rất nhanh. Tầng 25 sắp đến rồi. Cửa mở ra, nhìn hành lang quen thuộc, thần kinh của tôi cuối cùng cũng lỏng. Tôi vội vàng ra ngoài. Giây tiếp theo, một bàn tay lạnh lẽo nắm lấy cổ tay tôi. Giọng nói già nua vang lên sau lưng. Cô gái, cô không thể ra ngoài. Tôi đã bị sốc, vô thức muốn thoát ra, nhưng bàn tay đó rất mạnh. Cho dù tôi có dùng bao nhiêu sức lực cũng không thoát được. Mong muốn sống sót lớn lao khiến tôi tạm thời quên đi nỗi sợ hãi. Tôi cắn chặt răng và cố gắng hết sức để đi ra ngoài. Khi ngón chân tôi chạm đất bên ngoài thang máy, sức mạnh trên cổ tay đột nhiên biến mất. Quán tính khiến toàn bộ cơ thể tôi lao về phía trước. Ngồi dưới đất nhìn lên, trong thang máy không còn ai, chỉ còn lại một vũng nước ở giữa. Tay chân tôi tê liệt vì sốc, không thể quan tâm nhiều như vậy. Tôi chạy vội đi, nhưng giọng nói già nua đó lại xuất hiện bên phải tôi.
Âm thanh rất gần tôi thậm chí còn cảm nhận được sự ẩm ướt, cảm giác dính vào da tôi, bởi vì giọng nói lạnh lẽo ấy vang bên tai tôi. Cô gái à, cô không thể ra ngoài. Cô gái, cô không thể ra ngoài. Tôi không biết bà ta ra khỏi thang máy khi nào, càng không biết bà ta đứng bên cạnh tôi khi nào. Tôi chỉ có thể bịt tai lại, điên cuồng chạy về phía cửa. Giọng nói bên cạnh cũng chạy về phía trước theo tôi, hét càng lúc càng nhanh, càng lúc càng to. Cuối cùng khi tôi lao vào nhà, tiếng động bên tai biến mất. Tôi thấy nhẹ nhõm, thở phào nhẹ nhõm bước vào phòng khách. Theo thói quen tiền vào phòng mẹ tôi. Mẹ biết người gác cổng ở tầng trên cùng không? Bà Vương. Sau khi nhìn rõ cảnh tượng bên trong, tôi không còn nói được nữa. Cả phòng khách đỏ tươi. Thi thể của bố mẹ và em trai tôi nằm la liệt ở dưới đất. Toàn thân đều là vết cắt bị dao chém. Vết đâm sâu nhất là ở trong cổ họng, đến bây giờ vẫn đang chảy máu. Mắt người nhà hướng ra ngoài, giống như một cú sốc lớn trước khi chết. Tôi bịt miệng không nói nên lời. Đồng hồ trên tường tích tắc. Trong không khí tĩnh lặng, tôi không thể kìm nén nỗi sợ hãi trong lòng nữa. Quay lại và chạy. Vẫn chưa đợi tôi đi vài bước, một bàn tay to phía sau đột nhiên nắm lấy tôi. Một lực lượng khổng lồ đến từ cổ, khiến tôi chôn chân tại chỗ, không khống chế được ngã xuống đất. Phổi giống như bị chèn ép, không thể thở được. Cánh cửa bên trong và bên ngoài không biết đã mở từ khi nào. Hình bóng xương sầu đó đang đứng ở cửa. Tôi không nhìn rõ mặt hắn, nhưng tôi nghe thấy giọng nói cũ. Không phải tôi đã nói với cô rồi sao? Bảo cô đừng ra ngoài. Cô thật không nghe lời. Hắn cười càng lúc càng lớn, bước chân từng bước tiến lại gần tôi. Trong giây phút cuối cùng mất ý thức, tôi nhìn thấy đồng hồ trên tường, con trỏ chỉ đúng 12 giờ. Khi mở mắt lần nữa, cái cảm giác đau khổ đó biến mất. Tôi lại thấy mình đang đứng trong thang máy. Điện thoại cũng lúc này hiện lên một tin tức. 12 giờ tối ngày 404 tháng 6, có một vụ đột nhập và giết người trên tầng 25 của Hoa viên Một nhà 4 người không một ai sống sót. Tin tôi đập thình thịch. Xem thời gian 11:30, tôi được tái sinh. Vẫn là thời gian đó. Tại sao? Tôi nhìn lên màn hình thang máy và thấy đang ở tầng 15. Toàn bộ thang máy chỉ có nút tầng 25 tôi nhấn là sáng, nhưng lúc này thang máy đang đi xuống. Xem ra lần trước thật sự không phải là ảo giác của tôi. Thang máy này chắc chắn có vấn đề, hoặc là có người đang cố ý điều khiển thang máy. Trái tim đập thình thịch trong lồng ngực. Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại. Tôi nhấn tất cả các nút trên tầng 1 đến tầng 15, sau đó nhanh chóng gọi cảnh sát. Cảnh sát nói 20 phút nữa là tới. Tôi thở phào nhẹ nhõm, tôi lại gọi cho mẹ tôi. Nghe tiếng mẹ, cuối cùng tôi cũng yên tâm. Tôi hắng giọng, làm cho giọng nói của mình nghe ổn định nhất có thể, dùng tiếng nói địa phương của chúng tôi. Mẹ nghe này, những gì con nói tiếp theo có thể rất lạ, nhưng mẹ phải tin con, và nhất định phải làm theo những gì con nói. Không đợi bà ấy trả lời, tôi tăng tốc nói, có một tên buôn người vào tòa nhà của chúng ta, chuyên cướp con trai nhà người khác. Kẻ buôn người này lúc này rất có thể đã vào nhà chúng ta rồi, trốn ở một vị trí nào đó. Mà tên buôn người này mà con mua chuộc người trong tòa nhà của chúng ta. Bà Vương, những việc mẹ cần làm bây giờ, bật tất cả đèn trong nhà lên, sau đó đưa bố và em trai cùng nhau đợi trong phòng khách. Hãy nhớ phải hành động như thường lệ. Thang máy bị kiểm soát rồi, vậy điều này nói rõ kẻ giết người chắc chắn có thể thông qua camera nghe thấy lời tôi nói. Vì vậy, tôi đang nói là tiếng nói bản địa của quê hương. Chắc là họ không hiểu. Mẹ tôi là một người nhút nhát và có suy nghĩ thời xưa. Nếu tôi nói với bà ấy rằng có một kẻ giết người trong nhà, nhưng bà ấy sẽ hoảng sợ khóc lóc. Nhưng bà ấy yêu con trai mình như mạng. Dù sự thật là gì, chỉ cần nói là có người muốn cướp con trai của bà ấy sẽ giống như con sói mẹ. Lần đầu tiên là cảnh giác. Quả nhiên, sau khi nghe những gì tôi nói, đầu bên kia điện thoại truyền đến, giọng nói của mẹ tôi rất ổn định, gọi điện thoại với tôi như thường, giục tôi nhanh về nhà. Sau đó tự nhiên cúp điện thoại. Lúc này thang máy đã đến tầng 10. Không chút do dự chạy ra ngoài, đi xuống lối đi an toàn. Cầu thang không có camera giám sát. Tầng 10 cách tầng 1 và tầng 25 khá xa, đủ để tôi chạy trốn. Tôi dừng ở tầng 8, trốn trong phòng tạp hóa ở cuối hành lang. Sau khi khóa cửa, tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, tìm giao diện trò chuyện của nhóm chủ sở hữu. Tôi trực tiếp gửi một bao lì 11 vạn tệ. Sau đó chỉnh sửa một đoạn văn mà tôi đã nghĩ ra từ lâu. Gửi đi, chào hàng xóm. Tôi là cư dân của phòng 2501. Gia đình tôi định nhập cư vào Mỹ. Cảm ơn mọi người đã chăm sóc chúng tôi trong những năm qua. Phong bì màu đỏ nhỏ này là sự chân thành của tôi, bởi vì sắp phải đi rồi. Vì vậy, đồ nội thất trong nhà và đồ trang sức không thể mang theo. Ngoài ra, chúng tôi còn chuẩn bị 10 phong bì màu đỏ lớn ở nhà. Mỗi số tiền là 50.000 nhân dân tệ. Đến trước 12 giờ được phục vụ trước. Phong bì màu đỏ nhanh chóng bị cướp hết. Hàng xóm trong nhóm lập tức bùng nổ. Má ơi, mắt tôi không mù chứ? Không phải tôi vừa thức cả đêm sao? Lấy được một phong bì màu đỏ 4.000 tệ. Thật à? Phòng 2501 có phải bạn đã uống rượu giả không? Khi nào nhà bạn nói muốn chuyển đi? Em trai của cô và con trai tôi không phải vẫn đang học cùng một trường sao? Đúng vậy, cho dù muốn nhập cư cũng không đến mức gửi tiền đi. Phòng 2501 bạn có ý đồ gì chứ? Mấy người này làm sao vậy? Có tiền không lấy còn không cần, còn quan tâm người ta nhiều như vậy làm gì? Vừa rồi 2501 có thể gửi phong bì màu đỏ lớn như vậy, có nghĩa là chuyện này không phải giả. Mấy người không đi càng tốt, không ai cướp với tôi đi vậy, tôi ở gần, tôi cũng đi.
Ha ha, tôi có ước xin của phòng 2501. Trong vòng kết nối bạn bè đã gửi ảnh nhà họ. Bà Vương vì không biết đọc, không cần điện thoại thông minh, cho nên không có trong nhóm chủ sở hữu. Sau khi tin nhắn này được gửi đi, thang máy sẽ đông người. Kẻ giết người muốn tìm tôi qua thang máy thì không thể. Và lát nữa nhà tôi sẽ đầy người. Kẻ sát nhân càng không tìm được cơ hội ra tay. Chỉ còn 15 phút, tôi chỉ có thể làm như thế thôi. Lợi ích to lớn trước mắt, con người rất bốc đồng. Quả nhiên bắt đầu có người ra ngoài rồi. Tôi có thể nghe thấy ở hành lang tầng 8 có tiếng mở cửa. Trong lòng tôi cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Tôi phát hiện ra vừa rồi sau khi mẹ tôi cúp điện thoại xong, cũng gửi cho tôi một cái tin nhắn WeChat. Vừa rồi mẹ không dám nói với con trên điện thoại. Con nói bà Vương trong tòa nhà của chúng ta là đồng phạm của bọn buôn người, nhưng bà Vương mấy ngày trước đã qua đời rồi. Sau khi đọc tin nhắn này, cả người tôi lập tức rơi vào hàng băng, ngay cả ngón chân cũng lạnh. Bà Vương đã chết. Vậy bà Vương mà tôi nhìn thấy trong lần luân hồi cuối cùng là ai? Tôi nhớ lại trạng thái của bà ta, mặt nhợt nhạt, màu da môi thâm, toàn thân đều bị nước thấm đẫm, ngay cả tính cách cũng rất khác so với bình thường. Nghĩ đến đây, tôi run rẩy cả người. Thời gian trên đồng hồ đã đến 11:45 rồi, chỉ còn 15 phút nữa là 12 giờ. Không dám nghĩ đến chuyện bà Vương nữa. Tôi run rẩy trả lời tin nhắn cho mẹ tôi, bảo bà ấy để ý canh cửa, đợi sau khi bên ngoài tụ tập người, đưa em trai và bố đi cùng, ra khỏi nhà nhanh nhất có thể. Lần này mẹ tôi đã nhắn lại cho tôi rất nhanh. Vivi, bây giờ chúng ta đang ở cửa rồi, an toàn rồi, con bây giờ đang ở đâu? Con chụp ảnh trước cửa nhà nữa. Trong ảnh, trước cửa nhà tôi đã tụ tập 10 mấy người rồi. Tôi vừa muốn trả lời tin nhắn, ngón tay lại bỗng nhiên dừng trên màn hình. Không, mẹ tôi có một thói quen rất ám ảnh. Chụp ảnh nhất định phải chụp khung ngang. Và bức ảnh này không chỉ là một bức ảnh khung. Theo góc độ chụp ảnh, người chụp chỉ có khoảng 1m7. Và mẹ tôi là một phụ nữ cao 180. Bây giờ chỉ có một khả năng, đằng sau điện thoại của mẹ tôi chính là tên sát nhân có thủ đoạn rất độc ác. Hắn ta cảm nhận được sự thay đổi, cho nên kế hoạch là kiểm soát bố mẹ tôi trước đã, trả lời tin nhắn của tôi bằng điện thoại của họ, lấy vị trí cụ thể của tôi ra, sau đó đưa tôi vào lưới. Tôi cố gắng bình tĩnh lại tâm trạng của mình, trả lời mẹ, vừa rồi thang máy bị hỏng, con lo có chuyện gì đó không ổn. Con đã đi ra ở tầng 10, rồi đi thang bộ lên, vừa mới lên đến tầng 14. Tầng 14 đến tầng 25 có một khoảng cách, tìm sẽ mất chút thời gian. Con tôi thì chạy xuống từ tầng 8, không có vấn đề gì, miễn là có thể đợi đến 20 phút. Đợi đến khi cảnh sát đến, vậy thì mọi vấn đề sẽ được giải quyết. Tôi không dám trì hoãn nữa, đứng lên, lao ra ngoài. Ngoài cửa lại có tiếng bước chân, cùng với một hoặc hai tiếng ho. Tôi cứng ngắc tại chỗ, tim như đập ra ngoài lồng ngực. Tiếng bước chân càng ngày càng gần, tôi cắn chặt môi để bản thân không tạo ra một chút âm thanh. Tôi đặt chân lại gần cửa, muốn quan sát tình hình bên ngoài qua mắt mèo. Vừa đến gần, tiếng bước chân đột nhiên biến mất. Tôi đưa mắt vào mắt mèo và nhìn ra ngoài. Bên ngoài là một mảnh tối đen như mực. Tôi nhìn xuống khe cửa, có ánh sáng. Hơi sửng sốt, lùi lại một bước, người bên ngoài cũng dán lên mắt mèo xem. Ngoài cửa, vang lên một tiếng cười sắc bén và kỳ lạ. Lại là giọng nói cô quen thuộc đó. Cuối cùng tôi cũng tìm thấy cô rồi. Tiếng gõ cửa vang lên từ cửa. Tiếng gõ cửa ngày càng nặng, toàn bộ khe cửa gần như sụp đổ. Đây không phải là sức mạnh của một bà già. Bà già này không phải là cương thi đấy chứ. Tôi không bình tĩnh được nữa, chạy nhanh về phía ban công, muốn leo xuống ống nước. Nhìn vào chiều cao của 8 tầng dưới, tôi vẫn sợ. Tiếng gõ cửa đã dần dần bị che khuất bởi tiếng đập cửa. Tiếng đập ngày càng kinh khủng. Cửa phòng tạp hóa này vẫn là cửa gỗ chưa được đổi mới. Khóa cửa đã bị hỏng, không thể chịu được lâu. Nhìn thấy khóa cửa sắp bị đập vỡ. Phía trên ban công đột nhiên rơi xuống một tấm khăn trải giường. Phòng 902, hộ gia đình ở tầng trên đã mở cửa sổ ban công. Hắn hạ giọng và hét vào mặt tôi, không lên nữa thì chết. Tôi không hề do dự, nắm chặt khăn trải giường và leo lên, chờ vào phòng 902. Sau khi khóa hết cửa ra vào và cửa cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. 902 là một lập trình viên trẻ, bình thường im lặng, rất ít khi gặp. Trong nhóm chủ sở hữu cũng hầu như không nói chuyện. Không ngờ, một người như thế này đã cứu tôi vào thời điểm quan trọng. Những lời cảm ơn của tôi vẫn chưa được nói ra. Hắn đột nhiên thể hiện vẻ mặt nghiêm túc nhìn tôi. Tôi thấy tin nhắn bạn gửi trong nhóm rồi, có thể đoán được bạn đang làm gì. Nhưng bạn làm như vậy không có ích gì. Không cứu được gia đình bạn, kẻ giết người. Nhưng đó là kẻ giết người của bà Vương mà thôi. Tôi bị sốc, làm sao anh biết nhà chúng tôi có kẻ giết người? Hắn thở dài. Ông tôi là tiên sinh âm dương trong làng. Từ nhỏ tôi theo ông ấy cũng học được chút ít. Mấy ngày trước tôi tình cờ gặp bà Vương trong tòa nhà một lần. Trạng thái của bà ta lúc đó rõ ràng là đã tự dùng cho mình chú đổi mệnh. Tôi đã chú ý đến bà ta nhiều hơn một vài lần. Sau lại thấy bà ta rất nhiều lần cầm theo đồ uống, đi dạo xung quanh tầng của bà. Tôi đã đoán ra bà ta sẽ làm gì, nhưng vẫn chưa đợi tôi nhắc nhở bà ta đã không thể chờ đợi để hành động. Tôi cố gắng hết sức để kìm nén nỗi sợ hãi trong lòng. Bà Vương không phải mấy ngày trước đã qua đời rồi sao? Lời nguyền đổi mệnh là cái gì? Tôi không có thù oán với bà ta. Tại sao bà ta lại làm hại tôi như vậy? Phòng 902 lấy cho tôi một cốc nước nói. Bạn hãy cho tôi biết bạn đã trải qua những gì hôm nay. Tôi gật đầu. Tất cả những điều sẽ xảy ra sau khi đi làm về. Nói lại hoàn toàn với anh ta. Nhưng vì thận trọng, tôi không nói gì về việc tôi chết và sống lại. Chỉ kể về 2 lần chuyện xảy ra trong thang máy. Anh ta sau khi nghe xong suy nghĩ, cô có biết bà Vương có cháu gái bị bệnh nặng trên giường bệnh không? Nếu tôi không nhầm, ngày sinh của bạn và cháu gái của bà ta hoàn toàn hấp nhau. Vì vậy, bạn là người tốt nhất để đổi mạng với cháu gái của bà ta. Anh ta uống nước rồi nói tiếp,
Mặc dù nói là đổi mạng cho cháu gái của bà ta, nhưng lời nguyền đổi mạng phải hạ chú lên chính bản thân mình. Sau khi bà Vương tự nguyền rủa mình, trong hầu hết các trường hợp không khác gì người bình thường, mặc dù sẽ tạm thời mất đi ý thức về bản thân, chỉ nhớ mục tiêu duy nhất của mình, nhưng cơ thể sẽ trở nên mạnh mẽ. Muốn đổi mệnh thành công là người bị yểm bùa. Trong trường hợp người đó cực kỳ sợ hãi, chính là khoảnh khắc cuối cùng chứng kiến người thân nhất của mình chết. Và trong trường hợp đó, rút linh hồn của người bị đổi mệnh từng chút một. Đó là lý do bà ta ở trong thang máy cố tình tạo ra những sự kiện kỳ lạ này. Mục đích là để trì hoãn bạn, để khi bạn về nhà, đúng lúc thấy cả nhà bạn chết, khoảnh khắc đó và tin tức về lời tiên tri tự thần mà bạn đang nói đến và tin đồn rằng bà Vương đã chết, tất cả đều là bà ta cố ý gây nên, cũng để làm cho cảm xúc của bạn sụp đổ, tinh thần đạt đến trạng thái cực kỳ sợ hãi. Sau khi nghe xong lời anh ta nói, tôi đứng yên tại chỗ, vì những gì anh ta nói hoàn toàn phù hợp với sự trải của cuối cùng của tôi lần trước. Tôi đang ở trong trạng thái hoảng loạn, chính mắt nhìn thấy ba mẹ và em trai tôi chết trước mặt tôi chỉ cảm thấy như cổ họng đang bốc cháy, khô khan khó nói. Vậy tôi nên làm gì bây giờ? Rất đơn giản. Nếu muốn đổi mạng thành công, 3 điều kiện không thể thiếu. Tại sao bà Vương lại trì hoãn bạn, không để bạn về nhà sớm, chỉ để khi bạn quay lại vừa kịp nhìn thấy gia đình bạn khoảnh khắc cuối cùng chết đi? Nhưng nếu bạn không có chuyện gì xảy ra với gia đình mình, cứ ở bên cạnh họ, vậy thì điều kiện này không thể thành lập được. Tôi suy nghĩ một lát, tôi nghĩ nếu anh ta nói sự thật, vậy thì đây thực sự là một giải pháp. Lúc này tiếng rung của điện thoại làm rối loạn suy nghĩ của tôi. Tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu liên tục bật lên. Những người hàng xóm đọc tin nhắn và vội vã đến nhà tôi, thấy đến bây giờ vẫn chưa nhận được tiền. Lúc này liên tục hét lên, phòng 2501. Nói đi, rốt cuộc là thật hay giả? Chúng tôi đã đợi trước cửa nhà bạn rất lâu rồi. Bạn đâu? Phong bì màu đỏ đâu? Tôi đã nói phòng đó nói dối. Ai lại đi tặng tiền không cho người khác chứ? Đùa chúng tôi vui lắm sao? Đúng rồi ha. Khi hỏi bố mẹ người này thì họ nói không biết. Chỉ cần lặp lại một câu, đợi đến khi con gái tôi trở về. Điều này thực sự đang đùa chúng tôi. Không nói nên lời, mọi người giải tán đi. Tôi nhanh chóng sắp xếp đầu mối, trả lời xin lỗi các bạn. Khi tôi vừa gửi tin nhắn đã nói 12 giờ, tôi vẫn đang trên đường về nhà. Xin hãy kiên nhẫn chờ đợi, nếu không đợi được, bạn có thể về nhà trước. Dù sao phong bì màu đỏ cũng chỉ có 10 cái. Có rất nhiều người ở đây, tôi chưa đủ thời gian nữa. Thời gian trên điện thoại đã đến rồi. 11:55. Khoảng thời gian dự đoán với tin tức đó còn 5 phút nữa. Mặc dù 902 tin tức tiên tri cái chết này chỉ là tin giả dùng để đe dọa tôi, nhưng khi tôi nghĩ về lần cuối cùng trước khi ý thức biến mất, đúng lúc chuyển sang 12 giờ, trái tim tôi vẫn đang căng thẳng. 902 lấy ra một sản phẩm kim loại có hình dạng rất lạ, đặt vào tay tôi, sau đó hỏi, khi bạn nhìn thấy bà Vương, bà ta có bị ướt không? Thân thể cũng sáng. Tôi nhớ lại khi bị bà Vương chạm vào, cảm giác dinh dính, vội gật đầu, vậy thì đúng rồi. Người hạ chú đó lên cơ thể mình chắc chắn sẽ đi qua nhà tù nước sâu trước, và điều họ sợ nhất đó là lửa. Cái bật lửa tôi đưa cho bạn, nó được ông tôi tặng cho tôi. Gió thổi không tắt, bạn chỉ cần đốt lửa. Bà Vương không dám đến gần bạn. Kẻ sát nhân mà bà Vương tìm, một kẻ ngoài vòng pháp luật. Mặc dù bạn dùng kế để đưa cư dân của tòa nhà này tụ tập trước cửa nhà bạn, làm cho hắn ta không thể làm được, nhưng nếu lâu rồi không có tin tức gì của bạn, hắn nhất định sẽ cá chết lưới rách. Nói rồi anh ta đưa tôi ra cửa. Thời gian không kịp rồi, cô phải về với gia đình ngay lập tức. Hãy nhớ rằng, nếu bạn gặp bà Vương trên đường, dù bà ta có làm gì, đừng để bị bà ta đe dọa. Mục đích của bà ta là để trì hoãn bạn, để bạn vừa vặn nhìn thấy giây cuối cùng mà gia đình bạn chết đi. Lúc đó bạn đang cầu cứu gia đình thì đã quá muộn. Tôi bóp chặt bật lửa, cảm nhận được hơi nóng của nó trong tay tôi. Trong lòng nhất thời yên tâm rất nhiều. Sau khi hít một hơi thật sâu, tôi chạy ra khỏi cửa, xông vào thang máy. Tôi không chắc liệu thang máy có tiếp tục đưa tôi xuống tầng 1 không, nhưng tôi không có lựa chọn nào khác. Với thể chất của tôi, leo từ tầng 9 lên tầng 25, thời gian không đủ. Sau khi vào thang máy, tôi nhìn chằm chằm vào màn hình thang máy. Tầng 9, tầng 10, tầng 11, tầng 15, tầng 20. Thang máy không còn xuất hiện tình huống đi xuống đột ngột nữa. Không biết tại sao, lúc này tôi càng căng thẳng hơn nữa. Cả trái tim đều dính vào nhau. Cửa thang máy mở ở tầng 25. Không có ai ngoài cửa, chỉ có thể nghe thấy cuối hành lang một tiếng động nhỏ. Tôi lấy một chai nước khoáng trong túi, vội vàng ném nó ra ngoài cửa thang máy. Sau khi nghe thấy chai nước khoáng rơi xuống đất an toàn, vừa thở phào nhẹ nhõm. Bên ngoài thang máy không có ai, xem ra bà Vương vẫn chưa tìm ra chỗ này. Tôi chạy ra khỏi thang máy về phía cửa, hy vọng mọi thứ vẫn còn kịp. Cứ thế chạy rồi chạy, tôi từ từ dừng bước, bởi vì tôi đột nhiên phát hiện ra một chỗ không đúng. Đứng giữa hành lang, nhà tôi ở cuối hành lang. Tôi cũng rõ ràng có thể nghe thấy tiếng ồn ào trước cửa nhà tôi. Chỉ là từ chỗ này nhìn qua đó, không có ai trước cửa nhà tôi. Chỉ có một đèn ở hành lang, một tia sáng yếu ớt trong đêm tối. Mặc kệ, cho dù bên kia là biển lửa, cũng chỉ có thể xông qua mới có thể giải quyết vấn đề. Tôi đang cố gắng về nhà, nhưng tôi không thể di chuyển. Tôi từ từ cúi đầu xuống, một bàn tay gầy gò, xám xị đang nắm chặt cổ chân tôi. Khuôn mặt nhợt nhạt không màu máu của bà già, một đôi mắt tràn đầy oán hận nhìn chằm chằm vào tôi. Trán bà ta đầy mồ hôi, không ngừng thở hổn hển. Bà Vương đi lên cầu thang từ tầng 8. Bà ta mấp máy môi, từng chữ một mở miệng. Bây giờ cô không thể đi được. Cơ thể như keo dán chặt vào bắp chân tôi. Bà ta dùng thân thể của mình quấn chặt lấy tôi. 902 đã nói, kẻ đã hạ chú lên người mình sẽ có sức mạnh vô hạn.
Cho dù tôi có cố hết sức cũng không thể thoát khỏi bà ta. Tôi nhanh chóng lấy ra cái bật lửa mà 902 đưa cho tôi. Nhanh chóng đốt cháy. La hét với bà ta. Thả tôi ra. Bà ta giống như đụng phải cái gì kinh khủng. Một vật rất cực đoan, tuyệt vọng lùi lại vài bước. Tôi kinh ngạc nhìn cái bật lửa trong tay. Dùng tốt quá, tôi không dám trì hoãn thêm một giây nào nữa. Quay lại và chạy về nhà. Giọng nói phía sau của bà ta gần như hét lên. Cô quay lại cho tôi. Nếu cô đi, cháu gái tôi sẽ chết. Quay lại đây đi. Cháu gái của tôi, chỉ một cơ hội sống thôi. Tôi bất chấp chạy về phía trước, cho đến khi đến cửa. Lấy chìa khóa ra và cắm vào ổ khóa. Không khí yên tĩnh kỳ lạ. Tôi nhìn lên. Trước cửa nhà lúc này không có một ai cả. Ngay cả tiếng ồn vừa rồi cũng không nghe thấy nữa. Tôi mở điện thoại ra, thấy lúc này trong nhóm chủ sở hữu rất yên tĩnh. Chẳng lẽ nói tên sát nhân kia bởi vì lâu rồi không đợi được tôi, sau khi tức giận, kéo mọi người vào phòng và giết họ. Không. Tất cả đều có vấn đề. Nếu như làm theo 902 nói, kẻ sát nhân là sát thủ do bà Vương mời đến. Bà Vương là chủ của hắn ta, hắn tự nhiên là sẽ nghe lời bà Vương làm việc. Làm sao có thể vì không đợi được tôi, tự tiện giết người trước trái với ý muốn của chủ nhân. Còn một điều nữa, nếu bị nguyền rủa thì phải thỏa mãn hai điều kiện. Một là trong trạng thái người bị hại vô cùng sợ hãi. Hai là không thể biết, cũng không thể nhìn thấy quá trình người thân chết, nhưng phải chứng kiến giây phút cuối cùng họ chết. Muốn hai điều kiện thì không thể thiết lập cùng một lúc. Một là 902 nói, về nhà trước khi gia đình bị giết, luôn ở bên cạnh họ. Nhưng có một cách khác, tôi chỉ cần không bao giờ về nhà, vậy thì không thể chứng kiến giây phút cuối cùng người thân tắt thở. Lời nguyền đổi mệnh cũng không thể được thiết lập. Cách thứ hai đáng tin cậy và an toàn hơn. Nhưng tại sao 902 lại muốn tôi về nhà? Nghĩ đến đây, tôi cau mày muốn lùi lại. Tôi nhìn bà Vương phía sau. Trong một lát, tôi không biết đi đâu. Giây tiếp theo, cửa nhà tôi vừa mở, một đôi tay to mạnh mẽ lập tức kéo tôi vào trong. Trong phòng có mùi máu nồng nặc. Vẫn là bố tôi, mẹ và em trai. Thi thể ba người nằm trên mặt đất. Trên cổ vẫn đang chảy máu ròng ròng. Những người đó đâu? Còn những người thuê nhà mà tôi đã gọi đến trong nhóm chủ sở hữu thì sao? Vừa rồi rõ ràng còn có tiếng ồn nữa. Ngay cả khi tất cả họ đi xuống cầu thang, nên gặp tôi trong thang máy. Không đợi tôi nghĩ rõ ràng, một đôi tay to lớn siết chặt cổ của tôi. Tôi lập tức ngạt thở đến mức mắt trắng bệch. Tôi cố gắng quay đầu lại để nhìn rõ khuôn mặt của hung thủ, nhưng người phía sau sức lực quá lớn, tôi không thể quay đầu lại. Ý thức dần dần tiêu tan. Giây cuối cùng, đồng hồ trên tường dừng đúng 12 giờ đêm. Tôi lại đứng trong thang máy. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra. Chắc chắn rồi, tin tức dự báo tử vong lại đến rồi. Thời gian trên điện thoại vẫn hiển thị lúc 11:30. Thang máy đang đi xuống từ tầng 15. Dựa theo kinh nghiệm thực tế, gọi cảnh sát sẽ không giải quyết được gì. Cảnh sát sẽ không đến được trước 12 giờ. Và toàn bộ sự việc này thật kỳ lạ. Cảnh sát cũng không giải quyết được. Tôi hít một hơi thật sâu, trong đầu nhanh chóng suy nghĩ. Sau hai kinh nghiệm này, tôi hoàn toàn chắc chắn thông báo tử thần này là có thật. Và từ những lời cuối cùng bà Vương hét vào mặt tôi, có vẻ như bà ta muốn đổi mạng của tôi cho cháu gái của bà ta. Khả năng cháu gái bị bệnh cũng rất cao. Ngược lại, lời 902 nói chắc chắn có vấn đề. Nhưng nếu 902 nói dối, tại sao anh ta có thể mô tả chính xác như vậy, chi tiết như vậy? Chẳng lẽ anh ta cùng phe với tên sát nhân? Nhưng tôi không có thủ án với anh ta, thậm chí không biết nhau. Tại sao anh ta muốn hại tôi?